Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi đến Đông Lăng Quốc tìm kiếm Thâm Hải Lam Tâm, Từ Dương đã tình cờ đến Hải Phách Tông và phát hiện ra Minh Hàn cổ thụ. Cũng tại đây, hắn đã bắt gặp người sử dụng Đại Diễm Lam Dược kiếm pháp. Đây là pháp khí chưa hoàn chỉnh hắn đã dạy cho một đồ đệ của mình cách đây vạn năm trước. Tuy nhiên, đồ đệ cũ kia đã mất tích cùng với Thâm Hải Lam Tâm, bởi thế Từ Dương muốn gặp tông chủ ở đây hỏi cho ra nhẽ. Trong lúc Từ Mộng Giao đi mời tông chủ đến thì Từ Dương đã tiện tay phân nhỏ Minh Hàn cổ thụ ra thành từng khúc. Không lâu sau thì tông chủ Hải Phách Tông là Bạch Vô An cũng tới nơi, nhìn thấy thần thụ Hộ Sơn cứ thế rơi vào tay nam nhân kia, nàng không khỏi bực tức. Cầm trong tay Cửu U kiếm pháp, Bạch Vô An một đường xông tới trước mặt Từ Dương, một cách này đem theo khí thế tựa thiên quân vạn mã mà nàng đã luyện đến xuất quỷ nhập thần. Những tưởng có thể lấy mạng Từ Dương ngay lập tức thì nàng phát hiện khi kiếm ý cách đối phương chưa tới một găng tay liền bị khóa chặt, một giây sau đó hoàn toàn bị phá giải. Đến nước này thì nàng thật sự không phục Từ Dương, đứng trước mặt hắn, nàng cúi đầu lễ phép, tiền bối tu vi cao thâm, vừa rồi là tiểu nữ đã đường đột rồi. Tuy nhiên nhìn thấy Lăng Thanh Thủ cùng Từ Dương phân chia rễ cây Minh Hàn cổ thụ, trong lòng cô có chút không cam tâm, nhưng vẫn là không đánh lại được Từ Dương, chỉ có thể nhịn mà thôi. Lúc này y mới nhớ ra chính sự, liền quay qua phía Từ Dương hỏi về kiếm pháp Đại Diễm Lam Dược. Nhìn bộ pháp bán thành phẩm hắn giao cho đồ đệ năm đó, không biết vì lý do gì lại rơi vào tay Hải Phách Tông, cho nên Từ Dương cũng muốn truy cho ra nhẽ. Không ở ngoài, tông chủ Hải Phách Tông mới Từ Dương tiến vào nội viện trò chuyện. Sau một hồi tra hỏi, Từ Dương vẫn là phải thất vọng, bởi vì Bạch Vô An chỉ nói cho hắn biết đây là bí tịch được truyền lại qua các đời. Đến nay Hải Phách Tông cũng đã tồn tại được 2 vạn năm, nếu muốn tìm hiểu chỉ có thể đến Tàng Thư Các mà thôi. Rất nhanh tất cả đi đến tầng cao nhất của Tàng Thư Các. Dưới sự dẫn dắt của Bạch Vô An, Từ Dương thành công tìm được ghi chép khi Hải Phách Tông sáng lập. Mặc dù ghi chép vô cùng tỉ mỉ kỹ càng, tuy nhiên Từ Dương lại lần nữa thất vọng vì trong đó hắn không điều tra ra được manh mối gì. Đúng lúc này, hắn để ý thấy một mảnh tàn đồ trong phòng. Đây chính là vật cuối cùng hắn giao cho đồ đệ của mình. Suốt 2 vạn năm qua, Hải Phách Tông đã cố mở ra phong ấn nhưng vẫn không được. Mà hiện tại Từ Dương chỉ phất tay, ngay lập tức đã mở được phong ấn. Bên trong không có gì bí mật cả, chỉ là Từ Dương ghi chú lại địa điểm một số linh dược cho đồ đệ của mình, phòng ngừa hắn quên mà thôi. Sau khi chuẩn bị rời đi, hắn phát hiện ra sâu trong lòng đất có một tia linh khí ba động cực mạnh. Bạch Vô An cũng không hề biết về điều này. Cho nên ngay sau khi ra khỏi Tàng Thư Các, Từ Dương liền phất tay một cái, toàn bộ nơi đây đã bị phá hủy, nhưng mà đồng thời sâu trong lòng đất cũng lộ ra một trận pháp. Sâu bên trong có một loài hung thú thương cổ cực độc xuất hiện, tên là Mật Vân Thủy Mẫu. Thấy Bạch Vô An kinh hô, Từ Dương mau chóng ra lệnh cho mọi người tuyệt đối không được hô hấp. Loài hung thú này có độc tính rất mạnh, nọc độc của nó một khi phun ra có thể thảm sát một tòa thành trì. Bởi vì nó phóng thích ra hương vị thơm ngọt, ngửi một chút có thể đánh mất tâm trí, cho nên có thể nói là vô cùng phức tạp. Mặc dù Từ Dương đã cảnh báo mọi người trước đó, nhưng là vẫn không thể tránh khỏi có người đã hít phải khí độc kia, cho nên đã ngay lập tức ngất đi. Lúc này Từ Dương rút ra một thanh trường kiếm, thương lôi chảm vừa phóng thích ra, Mật Vân Thủy Mẫu vừa động đã bị lôi điện bao quanh, chưa tới một giây đã lập tức nổ tung. Trong khi hung thú kia toát ra những làn khói xám, thì Từ Dương đã tranh thủ đi chữa trị cho những người bị trúng độc. Thủ pháp thành thạo như nước chảy mây bay của hắn trong mắt mọi người thật giống như tiên nhân, mỗi một động tác của y tựa như đơn giản nhưng lại khiến cho người ta cảm giác được cải tử hoàn sinh. Ngay sau khi làn khói kia biến mất, từ trên người hung thú thượng cổ rơi ra một tấm bản đồ. Nhìn vào đường nét của bản đồ, Từ Dương liền phán đoán ra đây chính là địa đồ đáy biển Đông Sơn Hải. Trên đó có ký hiệu của Thâm Hải Lam Tâm, rất có khả năng năm xưa đồ đệ Bạch Liên Tuyết của hắn qua đời đã lưu lại một tia thần thức ký sinh vào Thâm Hải Lam Tâm. Linh dược này còn có một đặc tính, nếu thần thức của nhân loại trốn vào bên trong sẽ không thể thoát ra. Tuy nhiên ký sinh ở trong đó cũng có thể nói bản thân Bạch Liên Tuyết cũng được an toàn. Lúc này thì đám người Hải Phách Tông cũng đã khôi phục hoàn toàn. Từ Mộng Giao và Bạch Vô An mơ hồ hiểu ra Từ Dương có lẽ đã sống quá 2 vạn năm rồi, có lẽ giữa bọn họ và hắn tồn tại một mối quan hệ sâu xa. Không tốn thời gian ở đây lâu, Từ Dương cũng mau chóng cùng Lăng Thanh Thủ đi theo dấu vết của bản đồ tìm kiếm Thâm Hải Lam Tâm. Dù sao cũng đã trôi qua nhiều năm như vậy, tìm kiếm từng vết tích không phải là chuyện dễ dàng. Liệu rằng hai sư đồ bọn họ có thuận lợi tìm kiếm được Thâm Hải Lam Tâm hay không? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.